Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang xem chương trình Đường tới tương lai của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, Việt Nam đã tiếp cận giáo dục STEM cách đây hơn 15 năm. Tuy nhiên thì việc áp dụng mô hình giáo dục STEM còn nhiều khó khăn khi có đến 68% dân số sống ở vùng nông thôn, những nơi thường thiếu thốn trang thiết bị, cơ sở hạ tầng. Bên cạnh đó, những câu hỏi như là giáo dục STEM nên được triển khai theo cách nào, cần đầu tư bao nhiêu tiền, những nguồn lực nào có thể sử dụng để hỗ trợ giáo dục STEM thì vẫn còn là những câu hỏi bị bỏ ngỏ. Chính những khó khăn của việc đưa hệ thống giáo dục STEM đến gần với học sinh nông thôn ở Việt Nam đã thôi thúc giúp cho cô giáo Đào Thị Hồng Quyên ở Nam Định đã nhận được giải thưởng tỏa sáng sức mạnh trí thức trị giá 100.000 đô la Mỹ thông qua đề cử trực tiếp từ Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF. Đây là giải thưởng thường niên duy nhất dành cho một nữ giáo viên về giáo dục STEM. Với số tiền từ giải thưởng, cô Quyên cam kết sẽ dành để phát triển cộng đồng giáo viên dạy STEM, đặc biệt là ở các huyện miền núi, vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn. Và những ngày này, cô vẫn đang khẩn trương triển khai dự án với mong muốn sử dụng hiệu quả nhất số tiền thưởng của mình cho hoạt động STEM. Trường Trung học cơ sở thị trấn Lang Chánh, tỉnh Thanh Hóa, một ngôi trường nhỏ thuộc một trong những huyện nghèo của tỉnh Thanh Hóa. Tiết khoa học có lồng ghép bài học STEM dành cho học sinh lớp 7. Hôm nay, cô Quyên đứng lớp với thiết bị dạy học là những đoạn thân tre và một cây tre nhỏ. Thì ngày hôm nay thì trong cái thực nghiệm sư phạm này thì Hồng Quyên rất là muốn học sinh sẽ được tìm hiểu về cây tre ở dưới cái góc độ mà những cái phần mà có thể liên quan đến khoa học hay kỹ thuật mà mình sẽ sử dụng sau này. Vì thật ra thì về thực vật thì học sinh đã được học từ trong môn khoa học tự nhiên từ hồi lớp 6 rồi. Thế nhưng mà cụ thể về một loài cây, trong chương trình thì các bạn học về đa dạng sinh học, nhưng cụ thể về một loài thực vật và những cái ứng dụng của nó trong đời sống thì có lẽ là khai thác sâu về một loài thì chưa có được nhiều. Mỗi nhóm thì mình sẽ có... Với những khúc tre được cắt ra từ thân cây tre, dù đã khá quen thuộc với người dân Lang Chánh, với các em học sinh nơi đây, nhưng bài học khám phá cấu trúc của vật liệu tre thông qua những nhiệm vụ được cô giáo hướng dẫn tỉ mỉ, cẩn thận. Các em học sinh đã đi hết từ tò mò này đến tò mò khác. Vẫn là một khúc tre, nhưng khi chẻ dọc và cắt ngang thân cây sẽ cho ra những kết quả khác nhau. Từ đó, cô trò khám phá ra những đặc điểm trong cấu trúc thân cây tre. Tương tự như vậy với cấu trúc ở lá tre, những kiến thức đi từ sách vở đã hiện ra thật gần gũi, dễ hiểu, dễ nhớ với các em học sinh. Những nhiệm vụ của cô giáo lại tiếp tục đưa ra và lần này sau khi xử lý vật liệu là các đoạn tre, các em phải thiết kế một hệ thống dẫn nước sao cho vừa phải dài vừa dẫn được nhiều nước nhất có thể. Đây là bài tập phát huy tính sáng tạo của học sinh và đặc biệt không thể làm một mình. Muốn hoàn thành tốt, buộc các em phải làm việc nhóm, phải phối hợp thật ăn ý và khoa học. Giờ này cô sẽ chia tre về các nhóm nha, và mình sẽ có một nhiệm vụ như sau này. Cô đang có cái khối này, cô giả sử như là thật ra cái khối này thì chúng ta gặp rồi, nó giống như là một cái dòng nước ấy, giống như là dòng nước mà chúng ta phải bắt một cái đường ống từ trên núi về ấy. Thì làm nào để nó có thể đi xa nhất được cái dòng này. Nhưng ở đây cô không có dòng mà cô đang dùng một cái khối. Xong rồi sao làm rơi hết, ai nhìn người đó xuống đây luôn này. Không dám đâu, không dùng tay đâu. Không dùng tay là được. Que ban đầu của mình á là mình trẻ nó lỡ nó bị nhỏ so với lại cái viên của mình, đúng không? Vậy kiểu gì chạy qua nó cũng trượt. Thế đấy thì mình sẽ phải làm như nào để nó đã nhỏ rồi, bây giờ làm như nào để nó to trở lại, đúng không? Ghép hai cái mạnh như là Ok đấy, mình lại ghép nó lại thì nó lại to thôi. Vẫn với những vật liệu tre mà các học sinh đang có, yêu cầu tiếp theo của cô Hồng Quyên cho học sinh là làm thế nào để có được một cây cầu bắc ngang qua con suối được giả định bằng hai chiếc bàn đặt song song nhau. Một nhiệm vụ không hề dễ dàng nhưng cũng không thể làm khó được các em học sinh.
Mỗi nhóm đều có những ý tưởng và cách làm riêng và điều đáng mừng là các em đã mạnh dạn thuyết trình về ý tưởng của nhóm mình một cách hào hứng và tự tin. Cây cầu của nhóm em là lấy ý tưởng từ ghép lại những đốt tre bằng nghệ thuật đan lát. Mặc dù là nó không được đẹp, tuy nhiên thì nó vẫn có thể đứng vững và bám chắc. So những cái tiết học như trước đây thì cách học như thế này con cảm thấy là hiệu quả hơn, bổ ích hơn và làm cho chúng con cảm thấy hứng thú hơn với các tiết học, làm cho chúng con là muốn học được nhiều hơn từ những bài tập thực hành như thế này. Có rất là nhiều kiểu bài, nhiều cái bài thiết kế kỹ thuật thì có nhiều loại nguyên vật liệu, nhiều cách sắp xếp chế tạo, nhiều cách kết nối. Nhưng ngày hôm nay thì chúng tôi đã chọn một cách đơn giản nhất, đấy là chỉ có một loại vật liệu và cách mà để kết nối vật liệu duy nhất đấy chính là các bạn học sinh phải dùng tay của mình. Và thông qua cái việc đấy thì tôi rất là muốn là các bạn sẽ hiểu là tính chất của vật liệu, cách chúng ta dùng vật liệu như thế nào, đấy là sự sáng tạo của mình và đặc biệt là phải có cái sự tham gia của một nhóm với nhau thì mới làm được một việc gì đó, thì đấy chính là cái giá trị của giáo dục STEM. Dạy những lớp học, truyền tình yêu tri thức tới các cô cậu học trò nhỏ, nhưng ưu tiên lớn hơn của cô giáo Đào Thị Hồng Quyên là muốn hướng tới xây dựng một cộng đồng giáo viên dạy STEM yêu nghề. Lý do là vì với cô, giáo dục STEM là cách tốt để thay đổi thế hệ tương lai. Càng nhiều giáo viên được truyền lửa đam mê với STEM thì tương lai đó càng rõ ràng hơn. Cái tiết học này thì từ cái học này thì tạo cho nhất thầy cô giáo cùng các em phát triển được cái ý tưởng đấy, từ các cái ý tưởng từ một cái sản phẩm thôi hoặc là một cái vật liệu thôi mà các em có thể là phát triển ra được rất nhiều cái ý tưởng khác. Trước đây cái sự tiếp cận mà để dạy để liên hệ thực tế đối với học sinh nó rất là khó. Thông qua cái tiết học như STEM này thì được thay đổi được cái cách nhìn nhận về vấn đề dạy học đối với giáo viên cũng như là cái học của học sinh. Để cho cái chương trình giáo dục phổ thông 2018 đạt kết quả tốt thì chúng tôi cũng đã mạnh dạn là xây dựng câu lạc bộ STEM trong nhà trường và phân công giáo viên để tiếp cận rồi là cùng với học sinh tham gia nghiên cứu. Và đặc biệt là trong thời gian gần đây thì chúng tôi cũng mạnh dạn xây dựng một cái phòng STEM để là các em được nghiên cứu và làm thế nào đó cùng với giáo viên để trong cái quá trình dạy học học sinh được thực hành và nghiên cứu khoa học cũng như là để cái hiệu quả các tiết dạy nó đạt cái hiệu quả tốt hơn. Kế hoạch hành động ngay sau khi nhận được giải thưởng từ Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc của cô Quyên hướng tới 3 mục tiêu: phát triển giáo dục STEM dành cho học sinh đồng bào dân tộc thiểu số tại khu vực miền núi phía Bắc, phát triển giáo dục STEM dành cho học sinh khuyết tật sau Covid, thúc đẩy truyền thông giáo dục STEM. Các hoạt động này kỳ vọng sẽ được triển khai tới hơn 1.000 giáo viên cùng hơn 10.000 học sinh, trong đó 60% là học sinh nữ, nhằm hỗ trợ tiếp cận và phát triển giáo dục STEM, mang lại hiệu quả tích cực trong học tập và cuộc sống cho các em nhỏ. Các hoạt động của dự án thì đều đã gọi là vượt trên cái mức mong đợi rồi về mặt là số lượng. Thế còn bây giờ thì chúng tôi đang rất là muốn là mở rộng và cải tiến cũng như là tăng cái chất lượng đấy lên. Và ví dụ như ngày hôm nay về với Lang Chánh thì đúng là cái ý tưởng mà ví dụ như cái ý tưởng mà làm sao để có được cái chất liệu về giáo dục STEM nó sát thực với lại, vì chúng ta biết là giáo dục STEM là phải gắn liền với thực tế đúng không ạ? Thì làm sao cái chất liệu giáo dục STEM của mình ấy nó phải phù hợp với địa phương, nó phải gắn liền với cái thực tế ở đó. Thì chúng tôi rất là mong muốn là đẩy mạnh được những cái chất liệu như thế. Thật ra là nó vừa có thể là không những là giúp cho chúng tôi có thể hoàn thành được cái chương trình, cái sứ mệnh của mình, và thứ hai là trong quá trình làm đấy thì tất cả chúng tôi nhìn thấy cái sự tham gia của các thầy cô, các cái phòng giáo dục, và đấy là cái niềm vui rất là lớn. Và tôi luôn cảm thấy là tự hào với những cái đồng nghiệp mà mình gặp, mình cảm thấy luôn được học tập từ họ. Ví dụ như ngày hôm nay về Lang Chánh thì trước đấy thì đã về một vài lần rồi để làm cái việc là học, để người dân Lang Chánh giảng cho mình hiểu xem là tại sao lại cái đối với họ cái rừng tre nó lại quý giá như thế. Và cái việc mà tôi được học trong cả một năm qua chính là cái món quà lớn nhất từ chương trình đã tạo điều kiện cho tôi. Cô Quyên thì ngoài cái đặc thù là một cô gái ở nông thôn
hiểu được cái vấn đề của nông thôn, nhưng mà lại nhìn thấy rõ cái việc là việc học, việc tự học và cái việc ứng dụng công nghệ và việc sử dụng ngoại ngữ nó sẽ thay đổi cuộc đời như nào và có thể có tác dụng thực tế trong cái việc là còn có cái đóng góp xã hội như thế nào. Thế và một cái đặc điểm của cô Đào Hồng Quyên là rất chăm học. Dự án phát triển giáo dục STEM dành cho nhóm trẻ em yếu thế của cô Hồng Quyên được đánh giá là có ý nghĩa thiết thực đối với cộng đồng, đặc biệt góp phần thúc đẩy truyền thông về giáo dục STEM. Hy vọng rằng các hoạt động này sẽ như một cú hích cho nhiều hành động được triển khai rộng rãi hơn nhằm hỗ trợ tiếp cận và phát triển giáo dục STEM. Đặc biệt trong chương trình giáo dục phổ thông mới, tuy không có môn học nào có tên là STEM, nhưng ở nhiều môn học lại có yêu cầu dạy và học theo cách tiếp cận của giáo dục STEM. Xu hướng này sẽ làm chủ điểm cho việc thay đổi tư duy giáo dục. Thưa quý vị và các bạn, khi STEM đang tiến dần vào chương trình học, từ chính khóa cho đến các hoạt động trải nghiệm ngoài giờ, các câu lạc bộ của từng cấp học thì cũng là lúc mà hội chợ khoa học Science Fair, một sự kiện thường niên của câu lạc bộ Society of Open Science, câu lạc bộ khoa học lớn nhất trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam, bước sang mùa thứ 7. Đây là sự kiện do các em học sinh tổ chức nhưng thu hút sự quan tâm của hàng ngàn phụ huynh và học sinh thủ đô. Trong tiểu mục Góc học đường tuần này, chúng tôi muốn dành thời lượng của chương trình để cùng lan tỏa niềm đam mê khoa học, sự năng động, sáng tạo của các em SERS, đại diện cho học sinh thủ đô trên hành trình làm chủ tri thức, khoa học và công nghệ. Qua 7 mùa tổ chức thành công, Science Fair 2024 vẫn là một trong những sự kiện về khoa học thu hút hàng nghìn người tham gia, là sân chơi bổ ích dành cho các bạn nhỏ, góp phần truyền đi ngọn lửa đam mê khoa học đến với cộng đồng. Với những thí nghiệm khoa học đa dạng do chính tay các bạn học sinh chuẩn bị, qua từng năm, Science Fair ngày càng có nhiều đổi mới, mang đến những trải nghiệm tốt nhất cho người tham gia. Tôi biết đến sự kiện này thông qua các cái hoạt động của trường ở trên Facebook. Năm ngoái tôi cũng đã tham dự cái sự kiện này rồi và tôi cảm thấy là cái sự kiện này rất là có bổ ích. Nó giúp cho các cái bạn nhỏ có cái niềm đam mê khoa học và có những cái hình dung đơn giản hơn về khoa học. Từ đó thì các bạn sẽ có hứng khởi hơn trong cái quá trình là triển khai những cái hoạt động xung quanh hàng ngày để cho mình có thêm cái sự tưởng tượng phong phú hơn và cái sự sáng tạo hơn. Đặt bối cảnh không gian tại một thành phố hưng thịnh, Science Fair 2024 Felicity đã thiết kế hàng loạt những trải nghiệm mới lạ và độc đáo khi xây dựng một thành phố khoa học kỳ thú để người tham gia được tìm tòi, học hỏi thông qua các thí nghiệm đặc sắc tại khu triển lãm. Những trải nghiệm mang tới cái nhìn mới mẻ, đa chiều hơn về bộ môn khoa học vốn tưởng chừng như rất khô khan. Mọi người khá là không thích các môn toán, lý, hóa và những môn liên quan đến khoa học, bởi vì những cái sách vở hay là kiến thức trên trường thì khá là khô khan và không bắt tay nhiều vào thực hành. Thế nên là bọn em muốn mang đến một môi trường mà các bạn học sinh có thể tìm thấy vẻ đẹp của khoa học qua các thí nghiệm và qua cách chúng biến đổi mọi thứ như thế nào. Với các cái sự kiện, với các hoạt động như thế này thì nhà trường mong muốn tạo cho các con một cái sân chơi. Các con vừa rèn luyện cái kỹ năng chuyên môn, bởi vì có thực hành thì các con mới hiểu sâu hơn về các lý thuyết. Bằng đam mê và tinh thần nhiệt huyết cháy bỏng, các bạn trẻ trong ban tổ chức Science Fair đã tổ chức thành công triển lãm và thu hút hơn 2.000 người tham gia. Hy vọng các bạn sẽ luôn giữ ngọn lửa đam mê và sức trẻ trong mình để tiếp tục mang đến những sự kiện ý nghĩa như vậy trong tương lai. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đường tới tương lai tuần này của chúng tôi. Cảm ơn sự theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.